Kênh Hồ Sơ TV, xin chào quý vị và các bạn. Video hôm nay, chúng ta nói về lịch sử hình thành Hoa Kỳ. Những năm 1770, mọi chuyện bắt đầu từ đây đại loại vậy. Nền văn hóa của Hoa Kỳ được dẫn dắt bởi nền văn hóa đã được xây dựng trong nhiều thế kỷ, kể từ khi những người Anh đầu tiên đến chân đến bờ biển này. Sự chống đối của các thuộc địa đối với thuế trà, sinh ra những tư tưởng về nền độc lập Hoa Kỳ mai sau. Cách mạng bùng nổ là một điều chắc chắn sẽ xảy ra. Đại khái là ở đây đã hình thành 13 thuộc địa và những người định cư ở đây đã gặp khó khăn trong việc xây dựng để phát triển 13 thuộc địa phát triển thịnh vượng. Các thuộc địa ở đây, họ trở nên mệt mỏi do sự đánh thuế của Vương quốc Anh. Họ đã kêu đến nhà vua, tuy nhiên nhà vua đã không nghe thấy hoặc giả điếc hay không tìm cách giải quyết cho các thuộc địa. Và thế là các bạn biết đấy, cải cách và lật đổ đã xuất hiện. Những phát súng đầu tiên đã được bắn vào năm 1775, và giờ đây các thuộc địa đã chính thức nổi dậy. Ông George Washington là người cha của đất nước Hoa Kỳ, và trong mọi trái tim của người Mỹ luôn luôn ghi khắc hình ảnh của vị khai sáng ra một quốc gia mới, một xứ sở thịnh vượng và hùng mạnh. Ông đã chỉ huy quân đội lục địa để chống lại người Anh, giành lấy độc lập trong cuộc chiến tranh cách mạng. Và vào ngày 4 tháng 7 năm 1776, đó chính xác là những gì họ đã làm. Họ đòi độc lập và các thuộc địa đã đọc bản tuyên ngôn độc lập. Nếu bạn thấy video này hữu ích và dễ hiểu hãy bấm thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV, xin chân thành cảm ơn bạn. Những năm 1780, khi biết rõ rằng quân Mỹ đã cầm cự lâu hơn dự kiến, nhiều nước bắt đầu chú ý đến cuộc xung đột. Người Pháp, đối thủ lâu năm của người Anh, đặc biệt tò mò, và một hạm đội chở lính Pháp đến để hỗ trợ đồng minh Hoa Kỳ tại thành phố New York để chiến đấu chống đế quốc Anh. Chiến tranh vẫn tiếp diễn. Nhưng chiến thắng đáng kinh ngạc của người Mỹ tại trận Yorktown đã tạo tiền đề cho người Mỹ chiến thắng. Đến tháng 9 năm 1783, người Anh đã sẵn sàng thoát khỏi thuộc địa rắc rối này và một hiệp ước đã được ký kết. Hợp chủng quốc Hoa Kỳ chính thức trở thành quốc gia của riêng mình. Nỗ lực đầu tiên nhằm xây dựng một hệ thống chính quyền, các bang hiện đang là một mớ hỗn độn cần phải hợp nhất. Phần lớn 13 thuộc địa này là 13 thực thể riêng biệt, chỉ có một chính phủ lỏng lẻo để thống nhất chúng. Vào năm 1781, một loạt các cuộc nổi dậy và xung đột về thuế đã nổ ra và nó đã không thể giữ vững. Chính vì điều đó, đã tổ chức một hội nghị hiến pháp về thuế, và mọi nhà tư tưởng và nhân vật lớn đều thống nhất. Điều đó thật không dễ dàng, và mong muốn của các bang miền Nam, nhằm bảo tồn chế độ nô lệ, gần như đã làm chệch hướng toàn bộ hội nghị. Nhưng cuối cùng, nó đã được thông qua, và bước tiếp theo, là bầu ra tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ. Không có gì ngạc nhiên khi người hùng chiến tranh, George Washington, đã thắng cử mà không gặp bất kỳ một đối thủ nào. Nhưng Washington sẽ không có một thời gian dễ dàng để tại vị. Nếu quý vị và các bạn có nguồn dữ liệu khác, thì hãy bình luận bên dưới, để kênh Hồ Sơ TV sẽ update vào những video tiếp theo. Và nếu bạn thấy video này hữu ích và dễ hiểu, hãy bấm thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Xin chào, tôi là George Washington. Tại buổi lễ nhậm chức, Washington tuyên thệ nhận chức Tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ vào ngày 30 tháng 4 năm 1789 tại Đại sảnh Liên bang trong thành phố New York. Quốc hội Hoa Kỳ lần thứ nhất biểu quyết trả lương cho Washington 25.000 đô la Mỹ một năm, đây là một con số lớn vào năm 1789. Washington, đã giàu có vào lúc đó, từ chối nhận lương vì ông coi trọng hình tượng của mình như là một đầy tớ công bất vị kỷ. Tuy nhiên sau đó ông cũng chấp nhận tiền lương vì bị quốc hội hối thúc để tránh tạo ra một tiền lệ rằng chức vụ tổng thống chỉ được nhìn nhận có giới hạn đến những cá nhân giàu có độc lập, có thể phục vụ mà không cần bất cứ tiền lương nào. Vì nhận biết rằng mọi thứ mà ông làm sẽ tạo nên một tiền lệ sau này nên Washington cẩn thận tham dự buổi lễ nhậm chức một cách trịnh trọng. Ông muốn chắc rằng chức danh và lễ phục phải xứng hợp với nền Cộng hòa và không bao giờ mang nét phong kiến châu Âu. Vào lúc cuối, ông thích chức danh, ngài Tổng thống, hơn là những cái tên gọi uy nghiêm hơn. Những năm 1790, Washington quyết tâm lãnh đạo với tư cách là một Tổng thống phi đảng phái, phản đối chính sách sự tồn tại của các đảng chính trị, nhưng lịch sử đã có những kế hoạch khác. Đồng minh thân cận của ông, Alexander Hamilton chia sẻ khuynh hướng liên bang của mình, nhưng thường tán thành việc sử dụng các biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn, chẳng hạn như khi Washington phải dập tắt cuộc nổi loạn của những người định cư phương Tây, chống lại thuế đánh vào rượu. Hamilton ban đầu chủ trương việc xử tử những người nổi dậy, nhưng Washington đã phủ quyết điều đó. Việc dập tắt cuộc nổi loạn đã làm đủ để chứng minh rằng chính phủ liên bang sẽ và có thể bảo vệ quyền lực của mình. Vermont, Kentucky và Tennessee gia nhập liên minh và đất nước mới trông có vẻ hùng mạnh. Nhưng sự phản đối đã nảy sinh.
Trong khi cách tiếp cận của Washington được ưa chuộng, thì những người lập quốc như Thomas Jefferson và James Madison không thích quyền lực ngày càng tăng của chính phủ. Họ cáo buộc những người theo chủ nghĩa liên bang quay trở lại con đường dẫn tới chế độ quân chủ, và thành lập Đảng Dân Chủ Cộng Hòa của riêng họ. Vào năm 1792, ông là tổng thống duy nhất nhận được 100% phiếu đại cử tri. John Adams, người có số phiếu cao tiếp theo sau, được bầu làm phó tổng thống. Washington chứng tỏ là một người có tài lãnh đạo chính phủ. Là một đại diện xuất chúng, nhà phán đoán lỗi lạc và cá tính, Washington nói chuyện thường xuyên với các lãnh đạo các bộ và lắng nghe lời khuyên cáo của họ trước khi tạo quyết định tối hậu. Khi xử lý công việc chính phủ hàng ngày, ông rất có hệ thống, trật tự, nhiệt tâm, luôn xin ý kiến của người khác nhưng quả quyết. Washington từ chối ra tranh cử nhiệm kỳ 3 và đã tạo ra tiền lệ rằng tổng thống chỉ phục vụ tối đa 2 nhiệm kỳ. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ tổng thống và về hưu vào tháng 3 năm 1797, Washington quay trở về Mount Vernon với cảm giác rất thoải mái. Ông dành ra nhiều thời gian cho nông trại và nhiều công việc thương mại khác, trong đó có xưởng nấu rượu. Xưởng nấu rượu này cho ra lò một mẻ rượu đầu tiên vào tháng 2 năm 1797. Thứ năm ngày 12 tháng 12 năm 1799, Washington dành vài tiếng đồng hồ trên lưng ngựa để kiểm tra nông trại của mình bị tuyết rơi, mưa đá và mưa băng đến chiều tối hôm đó, ông ngồi ăn buổi tối mà không có thay quần áo ướt. Sáng thứ Sáu, ông tỉnh giấc thấy đau cổ họng dữ dội, có lẽ viêm họng hay đau thanh quản cấp tính, và cảm thấy càng thêm khan cổ khi ngày trôi qua. Vào khoảng 3 giờ sáng thứ Bảy, ông đánh thức vợ ông và nói rằng ông cảm thấy bệnh trong người. Bệnh tình này thêm trầm trọng, cho đến khi ông mất tại nhà vào khoảng 10 giờ tối thứ Bảy ngày 14 tháng 12 năm 1799, thọ 67 tuổi. Lời cuối cùng của ông là, "Tiswell, tạm hiểu là tốt lắm, tôi chết đau đớn nhưng tôi không sợ." Khắp thế giới, mọi người đều buồn bã vì cái chết của Washington. Napoleon ra lệnh 10 ngày tang lễ khắp nước Pháp, tại Hoa Kỳ, hàng ngàn người vận quần áo tang trong nhiều tháng. Để bảo mật sự riêng tư của họ, Martha Washington đốt hết các thư từ của ông bà viết cho nhau sau khi ông mất. Chỉ còn lại 3 lá thư giữa hai người vẫn tồn tại đến ngày nay. Ngày 18 tháng 12 năm 1799, lễ tang được tổ chức tại Mount Vernon. Ông được chôn cất tại nơi đây. Nếu quý vị và các bạn có nguồn dữ liệu khác, thì hãy bình luận bên dưới, để kênh Hồ Sơ TV sẽ update vào những video tiếp theo. Và nếu bạn thấy video này hữu ích và dễ hiểu, hãy bấm thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Trở lại với cuộc bầu cử mang tính cạnh tranh đầu tiên của nước Mỹ, với cố vấn thân cận của Washington và Phó Tổng thống John Adams đã đánh bại Jefferson. Và đó là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên phức tạp. John Adams đã được bầu với tư cách Tổng thống thứ hai của Hoa Kỳ vào năm 1796. Trong suốt nhiệm kỳ duy nhất của ông, Adams đã đụng độ với sự chỉ trích dữ dội Đảng Cộng hòa Jeffersonian và từ một số người trong Đảng Federalist của riêng mình, được dẫn dắt bởi đối thủ Alexander Hamilton. Adams đã ký kết đạo luật gây tranh cãi The Island and Sedition Act đối với những người nhập cư và xây dựng quân đội và hải quân trong cuộc chiến tranh không được công bố, cuộc chiến Quayside, với Pháp. Thành tựu chính của ông trong nhiệm kỳ là một sự quyết định hòa bình của cuộc xung đột trước sự giận dữ của công chúng và sự phản đối của Hamilton. Trong nhiệm kỳ của mình, ông trở thành tổng thống đầu tiên đến cư trú trong biệt thự điều hành bây giờ được gọi là Nhà Trắng. Nhà Trắng còn gọi là Tòa Bạch Ốc hay Bạch Cung, tiếng Anh, The White House, là nơi ở và làm việc chính thức của Tổng thống Hoa Kỳ. Nhà Trắng là biệt thự sơn màu trắng xây bằng sa thạch theo kiểu Tân cổ điển. Ngày nay Nhà Trắng có địa chỉ là số 1600 đại lộ Pennsylvania NW ở Washington, D.C. Nhà Trắng được xây sau khi Quốc hội quyết định thành lập đặc khu Columbia và chọn nơi đây làm thủ đô Hoa Kỳ ngày 16 tháng 7 năm 1790. Tổng thống George Washington cùng với Pierre Lenfant, người chịu trách nhiệm quy hoạch thành phố, giúp chọn địa điểm này. Kiến trúc sư được chọn qua cuộc thi với 9 đề án gửi đến dự thi. James Hoban, người Ireland, là người thắng cuộc. Tòa nhà khởi công xây dựng với lễ đặt viên đá đầu tiên vào ngày 13 tháng 10 năm 1792. Tòa nhà, theo thiết kế của Hoban, mô phỏng tầng 1 và 2 của tòa nhà Leinster House, dinh thự của một công tước tọa lạc ở Dublin, Ireland, nay là tòa nhà Quốc hội Ireland. Công cuộc kiến thiết Nhà Trắng hoàn tất ngày 1 tháng 11 năm 1800. Tiến độ thi công cực kỳ chậm, phải mất 8 năm và tiêu tốn 232.371,83 đô la Mỹ thời bấy giờ, cuối thế kỷ 18. Trở lại với nỗ lực tái tranh cử, sự chống đối từ những người liên bang và những người buộc tội từ Đảng Cộng hòa dẫn tới thất bại của Adams, đối với người bạn cũ của ông Thomas Jefferson, và ông đã nghỉ hưu ở Massachusetts.
Ông cuối cùng đã bắt đầu lại tình bạn với Jefferson bằng cách khởi đầu một giao thiệp mà đã kéo dài 14 năm. Năm 1800, các đảng viên Đảng Dân Chủ Cộng Hòa chỉ định Thomas Jefferson làm ứng viên tổng thống, và thượng nghị sĩ Aaron Burr của tiểu bang New York làm ứng viên phó tổng thống. Đảng Liên bang tái đề cử Tổng thống John Adams và chọn nhà ngoại giao Chuck C. Sweeney của tiểu bang South Carolina làm ứng viên phó tổng thống. Tới kỳ kiểm phiếu, Jefferson giành được 73 phiếu cử tri so với 65 phiếu của Adams. Những người thuộc Đảng Dân Chủ Cộng Hòa đã ăn mừng, nhưng rồi họ lại sớm thất vọng khi biết tin mỗi cử tri Dân Chủ Cộng Hòa đã bỏ một phiếu cho Jefferson và một phiếu cho Burr. Như vậy hai ông này đã bằng phiếu nhau, dù rằng ý định của cử tri đoàn là bầu ông Jefferson làm tổng thống. Tới lúc này, Hạ viện Hoa Kỳ phải đứng ra dàn xếp. Viện này lại gồm phần lớn những người thuộc Đảng Liên bang, họ ưa thích ông Burr hơn bởi vì họ cho rằng Burr dễ điều khiển hơn Jefferson. Nhưng Hamilton lại bất tín nhiệm Burr hơn là Jefferson, nên dùng ảnh hưởng khiến cho đa số đảng viên liên bang ủng hộ Jefferson. Cuộc bỏ phiếu cuối cùng diễn ra vào ngày 17 tháng 2 năm 1801 đã khiến ông Burr trở thành phó tổng thống. Về sau, đã có một tu chính án, theo đó mọi cử tri trong cử tri đoàn phải bỏ một phiếu cho chức vụ tổng thống và một phiếu khác cho chức vụ phó tổng thống. Thomas Jefferson là vị tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên được bầu trong cuộc tranh cử lưỡng đảng, vị đầu tiên tuyên thệ nhậm chức tại Washington, D.C. và làm việc tại Tòa Bạch Ốc. Trong bài diễn văn nhậm chức, Jefferson đã nói năng ôn hòa hơn lúc tranh cử. Ông tuyên bố rằng, mọi khác biệt về ý kiến không phải là sự khác biệt về nguyên tắc, và sau một thời gian ngắn, những người thuộc Đảng Dân Chủ Cộng Hòa đã phải chấp nhận nhiều ý tưởng của các đảng viên liên bang. Và Hoa Kỳ bước vào thế kỷ 19 với rất nhiều biến động và thay đổi. Một đế chế hùng mạnh đã chào đời như vậy đấy, thưa quý vị khán giả của kênh Hồ Sơ TV. Và xin mời quý vị và các bạn đón xem tập tiếp theo, để biết đế chế Hoa Kỳ đã mở mang bờ cõi và giải phóng ách nô lệ ra sao. Quý vị khán giả hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV ngay, để theo dõi. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích, dễ hiểu và mang lại nhiều thông tin thì hãy chia sẻ, bình luận, ấn thích và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để nhận các video mới nhất.